Okay, so I'm here waiting for my boat tour to Lake Powell, and apparently I'm on Arizona time zone, right? But if I walk across this bridge, I'm gonna be in Utah time zone. So say now it's 3:21, in Utah it's 4:21, which is on the other side of this bridge. Isn't it cool? It's pretty neat. Bạn Quyên đang lội bộ từ chỗ này, đang chờ có chờ tàu đi qua cái gọi là Lake Powell. Thì phía bên này á là Arizona, đi qua bên kia á là Utah. Hai bên là hai múi giờ khác nhau. Arizona hiện tại là 3:21. Mình bước qua bên kia là nó sẽ thành 4:21, cách nhau một tí. Mỹ quạt này nó to lớn dữ lắm. Có lỗi có qua một cái cầu vừa đủ sai này thôi nè, mà là thay đổi múi giờ. Tiếu tiếu ngạo giang hồ đó bạn ơi. Ơi cái bạn ơi, sao mà toàn hát bài sến không vậy nè trời ơi. Ta nói vẫn còn giữ thói quen đi bên trái. Ta nói bạn Nhật bạn bản luyện mình dữ lắm, ở Nhật toàn đi bên trái không, cho nên bây giờ ở Mỹ mà cũng ở Mỹ quạt cũng đi bên trái nữa đó. Quấn sao mà quấn đây bạn ơi. Okay, as you can see, I'm walking on the left side of the bridge. I got used to walking on the left, because when I was in Japan, you're supposed to walk on the left, okay? So, I mean, not the whole in Japan, some of the cities you walk on the right, but most of the places in Japan, you're supposed to be on the left. So I get used to it, and even now, coming back to the US for so many years, 4 years now, I still have the habit of walking like on the stairs or on the pavement or something. I'll be on the left. Anyway, bye. Alright, so I'm cruising on Lake Powell. Tang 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 tang. I don't know what kind of music that is. My crazy kind of music, I guess. So. It's hot, but it's breezy, so it's pretty good. As long as it's not too windy, I'm gonna lose my hat. I can't afford to lose my hat. I need it. Okay, I'm gonna hang on to this one. In the wind, then. Cửa sông. Rồi đi tàu trên sông Lake Powell. Trời nắng, gió. Vừa nắng vừa gió, có nắng có gió. Không có khó. Những mận bài thơm biết làm sao cho nó thêm vần thêm điệu lên. Có nắng có gió và có gió có nắng. Rồi cũng không ra đường nữa. Mình này không bỏ luôn ha. Vậy đi ha. Okay, bye. Mình đang đi du thuyền trên sông Lake Powell.
nước này là nó sẽ đi xuống Horseshoe Bend, sau đó đi xuống Grand Canyon. So the water here is gonna flow through Horseshoe Bend and then to Grand Canyon. So they got it first here. The water is fresh water, not salt water. And it, we got the water from the snow, so it's pretty cool, huh? Come back in the fall time. Yeah, it's like stack on each other.